Phát Huy xin mến chào quý cô chú anh chị và các bạn. Thật sự là không biết nói sao của các anh chị. Vì thật sự là một trong những cái bài học mà trong bất động sản thì đã được gọi là giáo chủ của Thiên An thực hiện rất là quá tuyệt vời. Mình không bàn về ở đây vấn đề là cái chuyện đó liên quan tới ủy ban như thế nào. Mình chỉ xin bàn là tuyệt chiêu để mà trong kinh doanh bất động sản, mà một những cái tuyệt chiêu mà biến vùng đất phèn và thành cái vùng đất có trị giá đến gần cả 100 lần thì thiệt đây phải nói là quá tuyệt vời các anh chị. May mà dự án chưa có được thực hiện, chứ không thì không biết như thế nào ha. Rồi thì bây giờ Phát Huy xin trích nguyên cái bài mà viết của bạn Nguyễn Sinh, viết như thế này các anh chị. Sáng thứ Tư ngày 2 tháng 10 năm 2002, ông Lê Tùng Vân thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Kỳ Long Đức. Và năm 2013, bà Lê Thu Vân và bà Võ Thị Tuyết Xuân bắt đầu gọi là đột nhiên dắt nhau đi mua đất tại Đức Hòa. Bà Vân mua được 17.894 m², bà Xuân mua được 23.280 m². Và cả hai lô đất này gần nằm nhau và có tổng diện tích là 41.170 m². Là một cái nha các anh chị. Rồi, sổ đỏ cũng được Ủy ban Nhân dân huyện Đức Hòa cấp chung vào trong một ngày 19 tháng 8 2003. Rồi, và ngày 22 tháng 8 năm 2003, bà Vân và bà Xuân lại đưa đơn xin đưa hai mảnh đất đó vào thành lập cho công ty gọi trách nhiệm hữu hạn Kỳ Long Đức. Một tuần sau, ông Lê Tùng Vân kê đơn xin thuê 9 phần đất này. Thì nói là nếu nhìn ra rất rối thiệt. 9 phần đất này và để làm dự án. Rồi, ngày 26 tháng 2 năm 2004, Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An ký quyết định 530 thu hồi toàn bộ 41.000 mét đất, 41.174 m² đất của bà Vân và bà Xuân để cho công ty trách nhiệm hữu hạn Kỳ Long Đức thuê lại toàn bộ số đất này. Wow. Và căn cứ theo giấy tờ thì đất của hai bà Xuân và bà Vân đã được giải tỏa và đền bù là 74 tỷ đồng, 74 tỷ 113 triệu 200 ngàn đồng các anh chị cho miếng đất mà gọi là miếng đất phèn. Rồi, bằng cách là hợp thức hóa giá đất và vẽ ra siêu dự án để hòng vay 500 tỷ. Bây giờ cho thuê miếng đất này thì quá lớn, đều là vẽ ra dự án các anh chị. Ở chỗ này dự án nghe nói là không được, đã bị thất bại, nhưng ở chỗ xây một cái là siêu, một chỗ là đất có giá trị có mấy tỷ vào thời điểm đấy. Nhưng sau khi ông Lê Tùng Vân vẽ ra công ty, trình mới giấy tờ lên mới giấy lộn lên quan lớn, thì miếng đất phèn lại thành một cục tiền 74 tỷ. Wow. Và đương nhiên trong này có những cái hình đưa ra về khái toán quyết định số 530 của quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An về việc cho công ty trách nhiệm hữu hạn Kỳ Long Đức thuê quyền sử dụng đất đó các anh chị. Có căn cứ có xin quyết định này cho thuê này là thuê quyền sử dụng đất là 41.000 m² này của
gồm bà Lê Thu Vân và bà Võ Thị Tuyết Xuân. Đó, công ty trách nhiệm phần 2 là công ty trách nhiệm hữu hạn Kỳ Long Đức thuê tổng diện tích là 41.000 m², thu hồi trên để xây dựng kinh tế trang trại nuôi trồng thủy sản đó. Rồi trong cái đó là tổng cộng là dự án này là gần 500 tỷ mà Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An đã quyết định đã quyết định cho thu hồi đền bù cái mảnh đất của hai bà Xuân và bà Vân để cho công ty Kỳ Long Đức thuê lại để làm dự án 500 tỷ. Đó, nội dung là vậy. Nhưng đó là cái bài viết của anh Nguyễn Sinh, và bằng chứng anh đưa ra là cái hình ảnh chụp cho cái quyết định là 530 của Ủy ban Nhân dân tỉnh các anh chị ha. Rồi. Thì cái việc mà ở đây chưa thành công đó chính là cái việc mà cái dự án 500 tỷ mà công ty Kỳ Long Đức thuê lại 41.000 m² đó, của Ủy ban Nhân dân, gọi là Ủy ban Nhân dân của tỉnh Long An để làm cái dự án trang trại gì chuyện một cô gì đó tùm lum, trong đó có ghi ra mà Phát Huy không có đọc hết. Nhưng mà dự án này đã kết thúc và không có các anh chị. Nhưng mà cái dự án này coi xem là chưa đạt. Nhưng mà trước đó cái việc mà Ủy ban Nhân dân tỉnh đã thu hồi đất của hai bà và đền bù cho hai bà là tổng cộng 74 tỷ. Thì cái đó mới là chuyện đỡ cần nói. Và đương nhiên bà Lê Thu Vân và bà Xuân, bà Lê Thu Vân bà Võ Thị Tuyết Xuân là ai thì các anh chị thấy rồi đó. Là đương nhiên là một trong là những người đang sống ở tỉnh Thất Bồng Lai. Còn Trung Tín Hà người ta không có mắc mớ gì hết, nhưng mà chúng ta thông qua một cái bài học như thế này là một bài toán kinh doanh tuyệt chiêu các anh chị. Hãy thử làm những nhà kinh doanh, đóng vai những nhà kinh doanh, không bàn luận về vấn đề cụ ông Lê Tùng Vân đã làm gì, nhưng mà thông qua cái bài học mà mua đất rồi góp vốn rồi lại bắt đầu là muốn thuê lại miếng đất đó, xong rồi cái Ủy ban Nhân dân phải thu hồi đất, rồi tự nhiên có 74 tỷ. Đó mới là cái vấn đề bài học về kinh doanh bất động sản các anh chị. Nếu không dùng cách này thì liệu cái miếng đất 41.000 m² đó nó mãi mãi là đất nông nghiệp các anh chị. Và đương nhiên cái miếng đất thì không thể nào có cái giá khoảng 70 mấy tỷ như ở thời điểm năm 2003. Đó chính là bài học về kinh doanh bất động sản đó. Nhưng mà bài học này, lý do vì sao mà được như vậy, bài học gì, là cái việc mà vốn ở đâu, làm sao để thực hiện cái nguồn vốn đó, làm sao để một mảnh đất như vậy để nó tự động nó có giá trị của nó. Đâu phải đùa các anh chị, không phải đùa. Rồi vấn đề là làm sao để mà cái thẩm định giá đất đó, ai đã thẩm định giá đất đó mà từ mấy tỷ lên 74 tỷ trong thời điểm 2003, biết lớn cỡ nào. Vì 2 năm thời điểm mình nhớ rằng cái thời điểm
hồi mình có làm ở một công ty công nghệ cao tại khu công nghiệp phần mềm Quang Trung các anh chị. Thì cái thời điểm mà năm 2008 này các anh chị, năm 2008 mà diện tích đất 20.000 mét sàn nha các anh chị, người ta tính quy hoạch chỉ có trong vòng có 90 mấy tỷ thôi. 20.000 mét sàn xây 5 lầu các anh chị, 20.000 mét sàn lại xây 5 lầu, và lầu trên cùng có tầng đáp của trực thăng, mà chỉ có dự án là chỉ có 90 mấy tỷ thôi. Và đây 40 mấy ngàn mét đất mà thời điểm năm 2003 mà không biết vì sao mà có thể hoạch toán lên được tới 74 tỷ. Quá giỏi. Mình không bàn luận chuyện gì, mình chỉ bàn luận cái chuyện mà vấn đề là cái giá đất tại sao được đền bù 74 tỷ. Quá giỏi. Đó. Và đương nhiên thời điểm đó cái việc mà thay đổi cái chiến thuật mà không biết áp dụng làm sao mà để được mà người mua, người bán rồi lại góp vô vốn vô đó mà lại bắt đền bù, mà lại đền bù theo dạng gì mà không biết, mà cái giá nó độ lên như vậy nhằm mục đích cho cái việc dự án từ 500 tỷ thời điểm 2003 lớn lắm các anh chị. 500 tỷ mà 2003 phải nói là lớn lắm, lớn cực kỳ. Mình biết. Vậy mình thấy năm 2008 là sau đó 5 năm mà cái dự án 20.000 mét vuông mà chỉ có mà dành cho công nghệ nha các anh chị, dành cho khu đất công nghệ nha các anh chị. Đó, 20.000 mét vuông sàn dành cho khu đất công nghệ mà chỉ có dự án chỉ có lên tới 9 mấy tỷ thôi. Sau này sau 2008 thì nó bị bùng, gọi là gì, khủng hoảng kinh tế. Đó, sau cuộc khủng hoảng đó thì độ giá lên gấp 2 lần. Thì lúc đó thời điểm đó công ty của mình làm lên tới là từ 100, từ 9 mấy xong độ lên tới 110 mấy, xong độ một phát một lên tới 250 tỷ. Đó. Thì như vậy là năm 98, và từ năm 98 đến năm 2000 là độ giá lên tới 200 mấy chục tỷ. Mà trong khi đó là năm 2008 là 5 năm trước mà 500 tỷ thì cái giá này nó phải khủng khiếp. Cái dự án này phải lớn lắm các anh chị. Đó. Mà cái dự án đất đền bù cho cái dự án mà 500 tỷ này là tới gần 44 tỷ mà Ủy ban nhân dân tỉnh phải gọi là gì, thu hồi đất của bà Vân và bà Xuân để mà cho bên công ty Kỳ Long Đức thuê. Không nói gì, chỉ cần anh chị có thể lên trên trang của Facebook của Nguyễn Sinh, các anh chị vẫn thấy được cái bằng chứng là Ủy ban nhân dân ra cái quyết định số 503 là có đầy đủ hết các thông tin. Các anh chị, để các anh chị biết, và các anh chị, và từ mình, cái vấn đề ở đây là mình rút ra cái bài học gì sau cái việc mà gọi là gì, một cú chuyển đổi mục đích đất quá tuyệt vời. Nếu anh chị làm bất động sản thì phải nói đây là bài học gọi là kim chỉ nam luôn các anh chị ha. Ẩm thực vợ làm rồi, chào ẩm thực vợ làm ha. Ý bất động sản Cần Thơ nói là ông này chính là ông Lê Tùng Vân đúng không ạ? Cụ Lê Tùng Vân đúng không ạ? Rồi. Thì thông qua cái việc này các anh chị thấy rồi đó, một bài học bất động sản rất tuyệt vời dành cho những anh chị nào mà mới bắt đầu tập tành làm bất động sản, kinh doanh nhẹ nhàng, mua cái gì mà ăn không được mà lại có tiền các anh chị, đó là bất động sản mua chỉ có bán thôi chứ không ăn được mà lại có tiền. Thì thông qua cái vụ này mình mới thấy được là một bài học về vấn đề là tuyệt chiêu về vấn đề là làm bất động sản của giáo chủ Thiên Anh, hay còn gọi là cụ Lê Tùng Vân các anh chị. Và đương nhiên vậy chứng tỏ là cụ quá giỏi các anh chị, quá giỏi. Rồi cái riêng về cái mảng mà bất động sản bây giờ cho tới bây giờ mình vẫn thấy là khâm phục thật sự, cụ quá giỏi thì mình chỉ có giỏi về cách làm sao mà để đạt được như vậy thôi thì
người ta giỏi cái chỗ nào thì mình khen cái chỗ đó. Mình khen là trong cái vụ mà biến một miếng đất mà nó không có giá trị gì, thấy trong Nguyễn Cinder là đất phèn, chắc là đất nông nghiệp rồi. Ở khu đó thì các chất đất bỏ rồi các anh chị, đất không còn có giá trị nữa, mà từ đó mà biến lên thành 74 tỷ trong thời điểm 2003, lấy được về 74 tỷ. Wow, tuyệt quá tuyệt vời, không còn nói gì được nữa. Thôi, thì cũng chia sẻ đến các anh chị một cái thông tin từ cái Facebook của Nguyễn Sinh, và thông qua cái thông tin này chúng ta sẽ thấy được một bài học. Thì Phát Huy lúc nào cũng nói với các anh chị, với các anh chị Phát Huy luôn cho rằng chúng ta cứ qua một cái sự việc nào đó chúng ta thấy và chúng ta học được gì. Thì em chia sẻ hôm nay là như vậy, chúng ta sẽ thấy được là bài học về bất động sản không phải là chuyện đùa. Đó là một trong những tuyệt chiêu lắm các anh chị, mà bây giờ mới bị hé lộ các anh chị. Cho cái này theo mình biết là rất nhiều người áp dụng và thành công trong cái thời điểm đó các anh chị. Có rất nhiều người sau này cứ áp dụng cái chiêu đó. Bây giờ thì họ không làm dự án nữa, mà cứ bây giờ là cách đây khoảng 10 năm, đó là năm 2010 các anh chị, thì theo mình thấy là cứ họ mua một lô đất không bao nhiêu tiền hết á, xong họ phân ra, họ dựng lên, họ xây nhà cấp 4 rất là nhiều, cứ làm như vậy đó. Mà có người từ vài trăm triệu mà bây giờ là đại gia vài chục tỷ các anh chị. Cũng là cái chiêu đất mà mua rồi biến đổi mục đích đất sử dụng của các anh chị đó. Và hậu quả mà các anh chị cũng đã thấy những cái cách này đó là năm vừa rồi, cách đây 3 năm chứ, 4 năm, cả một cái khu mà Bình Chánh, Vĩnh Lộc A sao, đập hết 700 mấy chục ngôi nhà các anh chị, cũng vì là cái dự án ma đó. Mấy đại ca siêu cò đất thổi từ ruộng lên trở thành nhà. Đó, các anh chị thấy rồi đó. Đó là không phải sau 10 năm đó, tính là 2003 đó, là sau 7 năm sau người ta áp dụng cái cách đó đó, cứ mua mảnh đất ruộng xong rồi thổi nó lên một giá trị khác rồi đem bán kinh doanh. Bài học về bất động sản thì không bao giờ ngừng được các anh chị. Thì ở đây mình học được một bài học là như vậy. Nhưng mà Phát Huy không khuyên các anh chị làm cách này thì rất nguy ha. Nó cũng phải liên quan tới vấn đề là làm sao để được định giá được bao nhiêu đó đó. Cái đó còn liên quan tới nhiều thứ lắm, thì Phát Huy không biết nó như thế nào. Thì mình không phải là dân chuyên môn, cho mình chỉ thấy cái sự, cho nên mình không dám khuyên các anh chị hay là chia sẻ về các anh chị cái mảng này, mà chỉ thấy là cái sự thay đổi quá lớn về một giá trị mảnh đất mà từ vài tỷ trở thành mấy chục tỷ, thì mình thấy là quá tuyệt vời để cho mình học các anh chị. Rồi, cảm ơn các anh chị đã nghe Phát Huy chia sẻ đến các anh chị. Em xin chào một cái này, đầu tiên em chào hết tất cả mọi người nha, em thấy cũng khá nhiều comment, cho nên là em chào hết tất cả mọi người. Bạn giao thông ơi, bạn không được không bạn chia sẻ cái comment nó không đúng nha các anh chị ha. Mình mời bạn giao thông ra giùm mình ha. Và bạn xì bam liên tục như thế này. Cảm ơn mọi người. Em coi thử có anh chị nào mà hỏi rồi để em trả lời không. Đúng rồi ông. Đây cũng là bài học hỏi đạo đức.
Rồi, ai biến ông chào tôi chưa? Thầy ông nội có 74 tỷ. Vậy thì ông nội mua cái. Ơi Hiếu Trần ơi, ghi không có chữ, đọc không hiểu gì hết. Rồi, em không thấy có cái gì cần trả lời hết. Cho nên thôi em xin phép chào các anh chị. Hẹn các anh chị trong buổi chia sẻ tiếp theo của Phát Huy trên kênh Hello Sài Gòn. Xin chào.